Hello, xin chào các bạn. Tôi là Diêm Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Corel học nhanh, ứng dụng thực tế. Ở trong bài này chúng ta sẽ thiết kế cái mẫu in volleyball theo hình vẽ phác thảo của khách hàng. Chúng ta sẽ nhập bản phác thảo vào vùng làm việc để nhìn theo mà thiết kế. Ok, đây là bản phác thảo của khách hàng đưa cho chúng ta. Rồi, quan sát bản vẽ, chúng ta nhận thấy khách hàng không có đưa ra cái kích thước cụ thể. Tuy nhiên chúng ta có thể đoán cái mẫu in này là để dùng in phía sau áo của đội bóng chuyền của trường học. Nếu là mẫu in ở sau áo thì thường nó có kích thước nằm vừa trong cái khổ giấy A3 nằm ngang. Chúng ta sẽ định lại trang giấy với kích thước là A3. Trang giấy với kích thước là A3, đây là kích thước giấy. Còn khổ giấy nằm ngang là khổ giấy cho các bạn định là landscape. Rồi hướng giấy là landscape. Shift F4. Rồi quan sát, chúng ta sẽ thấy trong cái hình vẽ này đó thì cái khó vẽ nhất là cái trái banh này. Chúng ta sẽ phân tích sơ cái trái banh này nha. Trái banh ở giữa gồm có 3 cái cụm màu. Đây là một cụm màu, 3 cụm màu ha. Rồi, 3 cụm màu này được xoay quanh trục là tâm của vòng tròn. Đây là trục của nó, xoay quanh trục của tâm của vòng tròn. Để trái banh này có sự hợp lý khi nó là một cái khối tròn á, thì các bạn lưu ý thêm cái điều này nha, là càng ở gần tâm thì các cái múi của nó phải càng lớn, và càng xa thì cái múi nó càng nhỏ, đúng không nào? Rồi, có nhiều cách để vẽ cái trái banh này lắm, nhưng tôi có thể chia làm 2 cái cách chính. Cách thứ nhất, cách này thì rất dễ vẽ, nhưng mà chỉ áp dụng được á, nếu mà khách hàng không có yêu cầu cao, họ chỉ cần có hình để in trên áo và không có cần giữ bản quyền. Với cách này, các bạn có thể vẽ rất nhanh như sau. Thí dụ tôi sẽ vẽ rất nhanh theo cái cách mà khách hàng không có đòi hỏi cao đó nha. Rồi, tôi có thể thu nhỏ cái hình này lại, bởi vì tôi chỉ để tôi coi thôi chứ tôi không có cần thiết nha. Rồi, ok. Bây giờ tôi sẽ thí dụ thôi. Thí dụ tôi sẽ vẽ một cái vòng tròn. Chép anh đó ha, vẽ cái vòng tròn. Tạm thời tôi cho kích thước của nó là 90mm đi ha. Thí dụ là 90mm. Rồi, đó. Rồi, chúng ta có thể vẽ theo cái kiểu mà vẽ theo xếp tool được ha. Dùng xếp tool để chúng ta vẽ. Nào, thí dụ bây giờ tôi có thể vẽ một cái đoạn thẳng ha. Rồi, đoạn thẳng. Rồi, F10 biến nó thành đường cong nha. Rồi, ok, các bạn thấy không, đã xong rồi đó. Rồi, nhấp chọn cái đường này, di chuyển tâm xoay nó vào đây nha. Chúng ta sẽ xoay nó chia cái vòng tròn này làm 3, vòng tròn là 360 độ, chia làm 3 tức là chúng ta sẽ xoay nó 120 độ, đúng không nào? Rồi, để xoay nó thì với tôi thì tôi làm láu bằng cách là tôi nhấn phím cộng để tôi copy một cái ha, rồi tôi cho nó xoay là 120 độ ngay tại đây. Rồi, enter, và tôi Ctrl đi nha. Nhưng mà có nhiều bạn thì không có máy, không có làm được như vậy, thì chúng ta có thể làm cái theo cái lệnh transform. Lệnh transform chúng ta đã được học rồi, đúng không ạ? Rồi, di chuyển, nhớ nha, phải di chuyển tâm xoay vào đây trước. Rồi, các bạn sẽ bật cái panel transform lên. Panel transform nằm ở góc này. Rồi, nếu mà bạn nào chưa bật được cái panel transform này đó, thì các bạn bật nó ở đây, bật nó ở Windows, Docker, transform. Các bạn bật lên ha, thì nó sẽ ở đây. Rồi, được chưa? Rồi, các bạn chọn rotate nha. Rồi, góc xoay, đây là angle, góc xoay, các bạn nhập vào 120 độ, 120. Rồi, copy là 1, apply. Cái này chúng ta có bài học rồi đúng không? Rồi, apply. Rồi, apply nữa. Được chưa nào? Rồi. Đó, bây giờ còn vẽ cái kia thì cũng dễ quá nha. Ví dụ bây giờ tôi vẽ là như thế này, vẽ nha, thật nhanh nha, tôi sẽ vẽ rất nhanh. Vẽ đây một cái, vẽ đại khái thôi. F10.
Tôi sẽ xóa những cái chi tiết dư đi. Được chưa ạ? Cho cái hình này nhỏ nữa lại. Tôi không có cần lớn quá vậy. Rồi. Quét chọn ba cái đường này, ba cái đường cong này nè. Group nó lại. Group nó lại. Hoặc nhấn Ctrl G. Tôi nhấn Ctrl G. Group nó lại. Rồi. Đưa tâm xoay nó vào góc này. Vào ngay chỗ nốt này nha. Rồi. Bật chân form lên. Rồi. Cũng là rotate angle 120 độ, copy 1. Rồi, chúng ta đã có được một trái banh. Rồi để có một trái banh hoàn chỉnh thì chúng ta sẽ dùng công cụ Smart Fill nha. Smart Fill. Giúp công cụ Smart Fill chúng ta được một cái nha. Tạm thời đưa này ra ngoài. Quên nữa. Thí dụ bây giờ cái trái banh này của nó là vừa rồi đường kính của nó là 90 ly đúng không ạ? Chúng ta sẽ định node distance của nó là 90 ly đi ha. Rồi. Cái này chúng ta được một cái rồi, move nó ra ngoài. Được chưa? Rồi. Smart Fill Tool. Move ra ngoài. Các bạn thấy cái Smart Fill Tool ở Corel đó dùng nó hơi phức tạp hơn bên Illustrator nha. Tại vì sao? Đây là các bạn, thí dụ các bạn khi mà các bạn click vào đây thì nó sai, nó lấy cả cái chỗ này là không là sai, đúng không ạ? Tại sao? Tại vì ở Corel đó, là nó quan niệm là không có tô những cái đường hở được. Nha, nó chỉ tô các đường kín này thôi. Ở Illustrator thì nó tô các cái đường hở được. Cho nên nó sẽ không có tình trạng này. Ở Corel nó hay có tình trạng này lắm. Tại sao có tình trạng này? Thì các bạn quan sát này. Ở cái hình này đó, ở cái khúc này thì chúng ta tô được đúng không ạ? Khúc này chúng ta tô được, nhưng khúc này chúng ta tô không được. Có nghĩa là ở chỗ này có một nốt nó bị hở. Nha. Chúng ta sẽ phân tích thử. Cái này là các bạn, rất nhiều bạn sẽ gặp hoàn cảnh này nha. Thì tôi đã nói luôn cái cách sửa chữa để sau này các bạn khỏi phải hỏi nha. Chúng ta phân tích nè. Chỗ này sẽ không hở bởi vì chúng ta làm được cái hình ở chỗ này, tô được cái hình chỗ này. Thì chỗ này cũng sẽ không hở. Đúng không ạ? Chắc chắn nó sẽ hở ở đây. Nó hở cái nốt chỗ này. Rồi bây giờ tôi xóa cái này đi nha. Chắc chắn nó sẽ hở ở đây. Đó. Tại vì chỗ này nó, nếu mà chỗ này mà hở đó thì khi mà các bạn click cái chỗ này thì nó sẽ tràn qua đây nha. Cho nên sẽ hở chỗ này. Muốn sửa chữa cái đó đó, tại sao lại nó có tình trạng đó? Tôi phóng lớn này cho các bạn coi. Tại vì cái nốt ở đây đó, cái nốt ở chỗ này nè, mình nhìn thì nó kín nhưng mà thực sự chưa chắc nó đã kín. Nó chỉ hở một chút xíu, mắt thường không nhận ra nhưng mà nó vẫn là hở. Thì sửa chữa bằng cách này, sửa chữa cái tình trạng này đó là các bạn, thí dụ các bạn chọn Freehand Tool, các bạn nối thêm một đường nữa ở đây, nốt này, ngay nốt nha, các bạn hiểu, ngay nốt, và các bạn cho thêm một cái nữa chút xíu thôi nha. Giờ tôi thử lại có đúng hay chưa nha. Rồi. F4. Tôi chọn là Smart Fill Tool. Click thử lại coi đúng không? Các bạn thấy không? Đúng. Move nó sang một bên. Rồi, cái này nha, đúng không? Move sang bên cái này muốn. Các bạn thấy không? Chỗ này nó lại sai. Tức là nó vẫn bị hở một cái chỗ nào đó. Xóa đi nha. Rồi. Chắc chắn là nó bị hở, một là ở đây, hai là ở đây. Mà ở đây chắc là không phải rồi. Đây nó kín rồi, các bạn thấy không ạ? Đây, phóng to lên cho các bạn coi. Đây, nó kín rồi. Chắc chắn là sẽ hở ở đây. Tức là mình suy luận để mình biết ra điều đó nha. Dùng Freehand Tool. Nốt. Vẽ thêm một cái nữa. Cái row đó. Rồi. Thử lại coi nha. Rồi. Được, thấy chưa? Rồi. Move nó sang một bên. Cái này cũng ở tình trạng như vậy. Rồi. Còn đó là một cách. Còn không một cách các bạn vẽ xong một cái rồi. Đúng không ạ? Vẽ xong một bên rồi. Đó, chúng ta không có cần những cái này râu rìa này nữa. Xóa luôn những cái này đi. Được chưa? Rồi, chúng ta đã có được một cụm rồi. Đó, rút cái cụm này lại. Trả nó về vị trí cũ. Tô nét đen cho nó. Rồi, chúng ta đã có một cụm, đúng không? Click vào một cái cụm này một lần nữa. Dời tâm xoay nó vào đây. Nốt nha, dời đúng nốt. Rồi, bật cái panel transform lên. Rồi, xoay 120 độ. Apply. Chúng ta đã có một trái banh. Nha. Rồi tô màu cho nó. Tô màu thì nó dễ rồi, đúng không? Rồi các bạn nhìn theo cái này là tô màu, nhưng mà đây là cách vẽ thứ nhất, nó quá đơn giản nha, quá đơn giản để vẽ cái hình này. Bây giờ tôi sẽ nói lại cái nữa.
Về cách thứ hai đó, vừa rồi tôi nói cách thứ nhất rồi đúng không? Cách thứ nhất này nó đơn giản quá nha. Tức là mà hầu như là khách hàng ở những cái này thì người ta đòi hỏi chỉ có vậy thôi chứ không có đòi hỏi cao siêu đâu. Nhưng mà ở đây tôi nói cái tình trạng nó cao hơn một chút. Có nghĩa là các bạn phải, thí dụ sau này các bạn đi làm nghề, các bạn làm cho một cái công ty lớn, và công ty lớn người ta đòi hỏi các bạn vẽ một cái logo, và cái logo đó nó phải có một cái điểm đặc biệt để khi người ta so sánh với cái hàng nhái, hàng giả của cái sản phẩm của công ty của người ta nhìn vô là người ta biết. Người ngoài nhìn không biết, nhưng mà người ta mới nhìn là người ta có thể đoán là 90% là cái nào là nhái nha. Rồi, thí dụ bây giờ là tôi nói trái banh này là logo của một cái công ty lớn. Họ muốn cái logo này phải có vài cái đặc điểm để phân biệt với các người làm nhái sản phẩm của họ, đúng không ạ? Rồi, các điểm này đặc biệt này đó là chỉ có họ và cái người thiết kế logo biết thôi. Tôi nói thí dụ như cái logo của Adidas đi ha. Dù các bạn có đồ lại một cái logo mà các bạn lấy ở trên internet cũng sẽ bị phát hiện ra ngay. Nha, phát hiện ra ngay là cái logo vẽ lại. Đó là chưa kể các bạn vẽ từ những cái logo không phải là logo gốc. Nha. Bởi vì những chiếc lá của logo đều là những cái cung tròn có tỷ lệ cố định. Nha. Nếu một người mà người thiết kế đó, người ta nắm được cái quy luật của cái logo, họ không cần nhìn mẫu cũng vẽ được chính xác 1000 lần như một. Nha. Thí dụ bây giờ là tôi mở internet lên cho các bạn coi ha. Thí dụ. Rồi, bây giờ tôi search thí dụ. Tôi search là Adidas logo. Rồi, các bạn thấy. Bây giờ thí dụ tôi lựa một cái logo ha. Lựa một cái logo, thí dụ tôi lựa logo này đi. Rồi, các bạn thấy không? Đây là cái logo Adidas nha. Bây giờ các bạn nhìn ở bên dưới coi, nó có một loạt những logo. Người ta nhìn nó không ai để ý, nhưng mà các bạn thấy tự mấy cái logo này nó đã khác nhau rồi không? Nó đều logo Adidas hết. Các bạn thấy tỷ lệ nó khác nhau. Cái hình này, cái logo này, những cái logo này đều khác nhau hết. Nha. Đó. Cái góc xoay của cái lá này cũng khác nhau. Cái lá này lớn hơn lá này. Nhìn mắt thường là cũng biết. Nha. Nhưng mà đó chưa phải là cái quy luật. Cái logo Adidas 3 chiếc lá này nó có cái quy luật riêng. Các bạn biết vậy không? Thí dụ tôi save cái hình này lại. Thí dụ ha. Tôi save cái hình này lại. Rồi, ok. Rồi, đóng lại. Giờ tôi nhập cái hình này lại cho các bạn coi nha. Tôi sẽ vẽ cái hình này. Rồi, để đây cho các bạn coi thôi nha. Rồi, phân tích. Rồi. Cái logo Adidas này, bây giờ tôi nói thí dụ bây giờ các bạn có thể vẽ rất là nhanh đúng không? Các bạn vẽ, đối với các bạn mà học tới đây rồi đó, thì vẽ cái logo này là tôi nói chắc chỉ chừng vài phút là xong. Đúng không? Nhưng mà người ta nhìn ta sẽ biết là các bạn làm nhái. Tôi sẽ để cái này đây. Bây giờ tôi sẽ vẽ cái logo Adidas này mà không cần nhìn mẫu. Nhưng tôi sẽ bảo đảm các bạn rất là đúng. Đúng theo chuẩn của Adidas. Đúng mẫu gốc luôn. Nha. Rồi. Bây giờ thí dụ này. Bây giờ bất kể chiếc lá này đó, tôi nói bất kể chiếc lá này nó lớn hay nó nhỏ, nó đều có cái quy luật vẽ của nó. Thì bây giờ thí dụ tôi vẽ một cái lá trước đúng không ạ? Đây là cái lá. Thí dụ đây là chiều cao. Tôi nói trước một cái này nữa nha. Bất kể mà chiếc lá này nó lớn hay nó nhỏ, to nhỏ gì tôi không cần biết. Nhưng mà cái chiều cao của cái cung tròn này nè. Đây là cái cung tròn, thực tế nó là một cái cung tròn. Nha. Cái chiều cao của cái cung tròn này tới cái hình chiếu của tâm chánh cung. Đây là cái tâm chánh cung, đây là cái cung tròn và cái chánh cung của nó ở đây nha. Nếu các bạn nào học thì chánh cung nó ở đây, tâm chánh cung nằm ở đây, đúng không? Tâm chánh cung. Đây là một tâm chánh cung nằm đây và tâm chánh cung nữa, tâm chánh cung đối nó nằm đây. Rồi. Thì cái tâm chánh cung của nó luôn luôn là bằng 3/16 của cái đường chánh cung. Nha. Tôi sẽ vẽ thử cho các bạn coi ha. Quên nữa luôn. Các bạn có nhớ là tôi thường hay khuyên các bạn là không nên bỏ qua các video giải bài tập. Vì có thể tôi sẽ nói vài tuyệt chiêu khi mà giải bài tập không ạ? Bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách để vẽ một cái cung tròn. Một cái cung tròn khác với cái đường tròn nha. Hai cái khác nhau ạ. Nha. Rồi. Công cụ để vẽ một cái cung tròn. Đây. Chính là đây. Three-point curve. Rồi, nó nằm ở đây nè. Nha. Giờ tôi sẽ hướng dẫn sơ cách vẽ cái cung tròn này cho các bạn coi nha. Để vẽ một cung tròn, các bạn chọn three-point curve. Nhấp vào điểm thứ nhất, giữ nguyên chuột trái nha, giữ nguyên chuột trái, kéo tới điểm thứ hai, buông nút chuột ra,
Các bạn thấy nó có cái đường tròn không ạ? Nhưng mà nó chưa phải là một cái cung nha, nó không phải là một cái cung. Các bạn giữ Ctrl nha. Các bạn thấy không? Nó bây giờ nó mới là một cái cung tròn này, các bạn thấy không? Nó là một cung, cái cung nha, cái cung tròn. Đó. Click một cái, các bạn có một cung tròn, bảo đảm nó là một cung tròn nha. Rồi bây giờ tôi delete, xóa cái này đi. Tôi trở lại vấn đề vẽ cái logo Adidas. Tôi nói thí dụ là cái chiều cao của cái lá là tôi cho nó là 200 ly đi ha, thí dụ. Rồi. Đây là chiều cao của cái lá. Rồi. Rồi bây giờ cái tâm chánh cung của nó là 3/16. Tôi sẽ vẽ 3/16 tổ của tâm chánh cung. Bảo đảm đây là 3/16 nha. Rồi được chưa ạ? Tôi làm lại nha. Cũng không cần làm lại nữa nha. Tôi vẽ lại một đường khác thôi. Đường này là 200, đúng không ạ? Rồi. Tôi sẽ xoay cái này 90 độ. Để giống hàng nó với cái này. Giống hàng giữa, đúng không ạ? Và right. Rồi. Bây giờ tôi sẽ vẽ cái dùng công cụ 3-point curve nha. Đó, 3-point curve. Nếu mà các bạn mà không dùng cái công cụ này đó, là các bạn vẽ một cái đường ấy cũng được, nhưng mà nó sẽ không phải là một cái cung nha. Cái cung nó khác như thế nào? Bây giờ tôi sẽ vẽ bình thường cho các bạn coi nha. Thí dụ giờ tôi vẽ bình thường nè. Tôi vẽ bình thường cho các bạn coi ha. Tôi dùng freehand tool tôi vẽ. Đây. Tôi copy thêm cái này nữa đi, move nó sang bên cạnh để dành ha. Rồi, bây giờ thí dụ bây giờ tôi biến cái đường này thành cơ nha. Biến cái đường này thành cơ nè. Rồi, F10 đúng không ạ? F10. Rồi, cơ. Bây giờ tôi sẽ biến nó thành cơ. Thí dụ bây giờ tôi vẽ nó như thế này đi, các bạn thấy không? Đó. Các bạn có phải là copy, các bạn lật lại nó có cái lá không? Nhưng mà nó không phải là một cung tròn nha. Bây giờ tôi tô màu khác để lát tôi sẽ so sánh cung tròn nó khác như thế nào. Tô màu xanh đi ha. Rồi. Rồi. Bây giờ là chọn T-point curve, nhấp vào điểm thứ nhất, đúng không ạ? Nhấp vào điểm thứ nhất. Giữ chuột trái, kéo tới điểm thứ hai, đúng không ạ? Rồi, buông nút chuột ra, giữ Ctrl, click vào nốt. Đây là một cung tròn. Nha. Bây giờ tôi sẽ move nó sang bên cạnh để các bạn coi thấy không? Khác nhau không ạ? Nó khác. Muốn biết cái cung tròn nó khác cái đường tròn như thế nào đó, các bạn sẽ lật là các bạn biết nha. Bây giờ tôi copy thêm một cái nữa. Cái vừa rồi là cái đường tròn chứ không phải cung tròn nha. Rồi, bây giờ thí dụ tôi đổi nó thành màu xanh này, màu xanh này thì hơi khó nhìn ha. Màu đen đi. Màu đen. Rồi cái hình này tôi sẽ đổi qua. Nhưng mà tôi lật, bây giờ tôi lật thử nha. Các bạn thấy nó khác nhau không ạ? Tức là nó không phải là một cung tròn nha. Còn một cung tròn các bạn lật cỡ nào nó cũng giống nhau, nó cũng trùng khít vào nhau hết. Rồi các bạn nắm được cung tròn là như thế nào rồi nha. Rồi, bây giờ đây cái cung tròn của lá Adidas, tôi trả nó lại về chữ cũ. Rồi, tôi có thể xóa những cái này. Ý chà, xóa lộn nó luôn rồi. Rồi, copy, lật, chọn cái này, combine lại. Rồi, F10, hàn lại, hàn hai nốt lại. Rồi, bảo đảm tôi có một đường kín. Đây là chiếc lá của Adidas, một chiếc thôi nha. Rồi, để có chiếc nữa thì làm cái nào? Nó có cái quy luật của cái lá bên cạnh. Các bạn không biết, các bạn sẽ vẽ mà các bạn chỉ nhìn theo các bạn vẽ. Nhưng mà cái người chuyên nghiệp, người ta nhìn, cái người mà người làm ra tạo ra cái logo này, hoặc là những người làm trong cái phòng thiết kế của cái logo này, người ta sẽ biết ngay lập tức nha. Nó có cái quy luật của nó. Cái chiếc lá này nó move sang bên cạnh khoảng cách bao nhiêu là có
nha, chứ không phải mu đại nha. Rồi copy, giờ tôi copy, nhấn phím cộng để copy thêm một cái nữa, có một chiếc lá đó. Rồi định nợ tích tăng, ví dụ vừa rồi là 2 rồi. Rồi, đây là chiếc lá thứ hai. Rồi. Có một điều đặc biệt ít người để ý nha. Chiếc lá này á là nó sẽ lệch với chiếc lá này nha. Đây cái lá, các bạn coi cái mẫu người ta vẽ tôi bảo đảm là sai. Là sao? Tôi mới nhìn tôi đã biết là sai. Cái chiếc lá này đó, các bạn thấy bằng nhau không? Thấy không? Cái đáy của nó chỉ hơi nhích lên một chút xíu nha. Gần như nó bằng nhau đó. Cái người ta vẽ tại người ta mu ra nó bằng nhau đó ha. Là không đúng, là sai nha. Thực sự nó không ấy đâu, nó cao thấp. Có cao có thấp, cao cấp theo tỷ lệ 1%. Được chưa nào? Rồi, bây giờ góc xoay của nó cũng không phải là cái góc xoay ngẫu nhiên nha. Góc xoay không phải là góc xoay ngẫu nhiên. Rồi, tôi sẽ dời tâm xoay vào đây. Được chưa nào? Rồi, giờ là tới góc xoay. Ok. Rồi, tới chiếc lá thứ ba. Tôi sẽ lật ra. Rồi, ok. Coi như được chiếc lá, 3 chiếc lá của cái logo Adidas. Các bạn thấy không? Đó. Tôi không cần nhìn mẫu, nhưng mà bảo đảm 3 chiếc lá này là đúng theo cái chiếc lá chuẩn của hãng Adidas. Còn 3 cái sọc này thì tôi không có vẽ nha. Tại nó có lý do khác nha. Rồi, nó là đó, tôi chỉ vẽ được cái thôi nha. Rồi còn cái quy luật khác để vẽ cái logo của Adidas này tôi không thể nói được nha. Rồi các bạn chỉ biết vậy thôi. Tức là bây giờ trở lại cái vấn đề cái mẫu của chúng ta nha. Thí dụ công ty này yêu cầu chúng ta vẽ trái banh này có một vài cái điểm đặc biệt để phân biệt với hàng giả. Tức là nó phải có cái quy luật để vẽ chính xác. Vì vậy tôi sẽ tự định ra các cái quy luật để vẽ cho cái trái banh này nha. Thí dụ bây giờ tôi cũng sẽ vẽ một cái vòng tròn là đường kính là 90 ly đi. Hóa lại 90 ly. Rồi, vẽ xong vòng tròn này, các cái bước còn lại sẽ như sau nha. Tôi sẽ vẽ cái cung đầu tiên, cái cung tròn đầu tiên đó. Cái cách vẽ cái cung tròn thì tôi vừa mới hướng dẫn rồi nha. Nhưng nếu mà tôi vẽ một cái cung tròn bình thường như thế này đó thì cũng không có phải là có quy luật để vẽ nó. Thí dụ bây giờ tôi có thể vẽ một cái cung tròn như vừa rồi tôi vẽ đó nha. Bây giờ tôi vẽ lại cho các bạn coi. Nha. Đây là tôi vẽ một cái cung tròn. Nha, cung tròn. Đó, cung tròn. Rồi center tới điểm 1/4, giữ Ctrl. Bảo đảm đây cũng là một cái cung tròn ha. Đây cũng là một cái cung tròn. Nhưng mà cái cung tròn này tôi bảo đảm với các bạn là nó lại không có cái quy luật nào hết. Nó chỉ là một cái cung tròn vẫn là đúng đó, đúng là cung tròn nhưng mà nó không có cái quy luật nào hết ha. Rồi, bây giờ tôi giữ lại cái cung tròn này để so sánh nha. Tôi nhấn phím cộng để có thêm cái nữa rồi. Nhỏ quá. Cho là 90 đi. Rồi, đổi màu xanh để lát tôi sẽ so sánh nha. Rồi. Xóa cái này đi. Bây giờ tôi sẽ vẽ một cái cung tròn nó có cái quy luật đàng hoàng nha. Bây giờ đây là một hình tròn đúng không? Bây giờ tôi sẽ vẽ một cái tam giác đều nội tiếp với vòng tròn này. Vẽ một tam giác đều nội tiếp. Đây là tam giác đều nội tiếp với vòng tròn. Đúng không ạ? Rồi, tôi sẽ vẽ hai cái vòng tròn cũng đường kính là 90 ly nha, và có tâm á, có tâm của nó là đỉnh của cái tam giác này, hai cái đỉnh dưới đáy này của tam giác này nha. Vẽ hai cái vòng tròn. Chín mươi ly đúng không ạ? Cái này cũng 90 ly đúng không ạ? Rồi,
Tôi sẽ xóa cái hình tam giác này đi, không cần nó nữa. Rồi, tới đây các bạn hiểu vấn đề chưa nào? Rồi. Bây giờ tôi sẽ vẽ cái nào. Có nhiều cách vẽ. Tôi sẽ vẽ cái cụm bên này trước này. Đúng không? Cái cụm màu bên này trước. Chúng ta xoay nó sẽ có được, đúng không? Tôi sẽ dùng công cụ là Smart Fill Tool. Được chưa? Click vào đây, chúng ta đã có một cụm màu. Nha. Bảo đảm cái cung này đó, nó là cái cung có cái quy luật đàng hoàng, bởi vì nó là giao nhau của ba cái vòng tròn theo cái đường tâm đáy của cái này nha. Rồi, tức là nó có cái để mà so sánh á, sau này khi người ta so với cái mẫu thiệt và mẫu giả, người ta so vô là người ta biết ngay nha. Được chưa? Rồi, bây giờ thí dụ tôi move cái này sang bên cạnh cho các bạn coi. Không tô nữa coi sao. Bỏ tô ha. Nhưng mà cái này là màu đỏ đúng không ạ? Cái này vô tình nó hơi trùng hợp thôi nha, nhưng mà nó cũng không có phải là trùng hợp lắm, các bạn thấy không? Nó vẫn không đúng, cái quy luật nha. Rồi, cái này vô tình nó trùng hợp, tại tôi vẽ là một cung tròn, cho nên nó quen tay rồi nha, cho nên nó vô tình nó trúng thôi nha, chứ thực sự ra ít khi cực hiếm nó trúng cái tình trạng này nha. Tôi trả nó về vị trí cũ. Rồi, tôi đã vẽ được một cụm. Có chắc ăn là cái cụm này nó xoay đúng hay không? Chắc chắn đúng không ạ? Chắc chắn nó sẽ xoay đúng. Rồi, xoay 120 độ, đúng không? Đó, các bạn thấy đúng không? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đặt thêm một số cái quy luật nữa cho cái cụm màu này nha. Giờ đây là một cụm màu nha. Chúng ta copy nó lại, move nó sang bên cạnh để dành, để phòng hờ lỡ cái này chúng ta vẽ nó hư hao cái gì thôi nha. Rồi, bây giờ cái quy luật thứ hai đó là chúng ta sẽ đặt ra thêm cho cái này ha, là chúng ta sẽ bây giờ move cái này qua đây. Chúng ta sẽ tách cái này ra làm ba đoạn ha, 3 đường cong. Đây là một đường cong, nó gọi đường cong kín đúng không ạ? Tôi sẽ tách cái ra bằng cách là chọn Shape Tool. Chọn cái nốt này nè, chọn cái nốt này. Hai nốt thành một nốt thành hai. Nốt này, một nốt thành hai. Này, một nốt thành hai. Ok. Rồi tôi nhấn Ctrl K, hoặc là các bạn lệnh này các bạn biết rồi, Ctrl K các bạn nghe quen đúng không ạ? Nó là breaker apart thôi. Ctrl K. Bây giờ nó là 3 đoạn thẳng rời. 3 đoạn cong nhé ha, 3 đoạn cong rời nha. Nó là 3 đoạn cong rời. Rồi. Rồi, bây giờ tôi sẽ chia cái đoạn cong ở trên này này, chia đoạn cong này theo cái quy luật sau nha. Tức là chúng ta sẽ vẽ 3 cái múi màu đúng không ạ? Một múi màu nó nằm như vậy, một múi màu nằm như thế này. Cái quy luật của nó là ở trong chỗ này nó sẽ lớn và nó sẽ nhỏ dần về phía sau. Chỗ này sẽ lớn và chỗ này sẽ nhỏ dần về phía sau. Đó, bởi vì nó mới theo đúng cái mình kêu là cái khối cầu, thì chỗ này trong này càng gần tâm càng lớn và xa tâm phải nhỏ. Đúng không? Rồi. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi sẽ làm như thế này nha. Tôi sẽ dùng cái Blend Tool để xác định những cái điểm sẽ có ở đây nha. Tôi vẽ tạm thời, tôi vẽ Blend Tool, tôi vẽ hai cái đoạn thẳng đi. Ok, đây là hai đoạn thẳng. Rồi tôi dùng Blend Tool. Blend Tool. Các bạn dùng, nếu mà không có cái ấy này là các bạn có thể lấy cái palette này ra bằng cách là vào Windows, Docker, đâu rồi, Effect, Blend ha, nó có cái này. Rồi, được chưa? Bây giờ Blend thì tôi sẽ blend một bước thôi. Blend một bước. Apply. Blend một bước. Rồi tôi sẽ path, cho nó vào đường dẫn, path property. New path. Cho nó vào đây. Ok. Rồi, blend along full path. Apply. Rồi, được chưa ạ? Rồi, Ctrl K để rã cái khối này, blend này ra. Tôi đã có một cái đường ở đây, đường đây. Được chưa? Rồi, tức là một múi màu nó sẽ nằm đây nha. Đây là một cái quy luật. Rồi, tôi sẽ chọn hai cái nốt này, và tôi blend tiếp. Thí dụ ở đây tôi là blend 4 bước ha, blend 4 bước. Apply. Path
property, new path, đừng cho nó vào đường dẫn này. Rồi, được chưa ạ? Control K hoặc là object break blender path, cái này lệnh này chúng ta biết rồi đúng không ạ? Nhưng mà cái khối ở chỗ này nó vẫn là một group nha. Chúng ta phải ungroup nó ra. Rồi ungroup. Bây giờ cái quy luật của nó là tôi sẽ bỏ bớt cái này. Nha. Rồi, ok. Xóa bớt cái này đi. Chúng ta đã chia được 3 phần theo đúng cái tỷ lệ của nó. Ha, nó có một cái tỷ lệ riêng mà tự chúng ta biết thôi. Rồi. Bây giờ còn cái đường cong này ở dưới như thế nào? Đường cong ở dưới này nè. Đó, chúng ta cũng sẽ chia như vậy đi ha. Tạm thời chúng ta chia như vậy. Rồi chúng ta cũng dùng khối chúng ta sẽ dùng blend ha. Bây giờ chúng ta blend 4 bước đi. 4 bước apply. New path. Cho nó vào đây. Được chưa? Cho nó vào đây. Rồi. Blend along full path. Apply. Rồi. Control K. Rồi, rã cái khối này ra. Cái này cũng phải các bạn cũng phải rã ra nha, ungroup ra nha, ungroup. Rồi, chúng ta tự đặt ra một cái quy luật nha. Chúng ta sẽ lấy chỗ này là 3 phần, cái này đôi ha. Rồi bây giờ chúng ta xóa cái này đi. Rồi, để lại hai cái này. Đúng ra chỗ này sẽ lớn, chỗ này sẽ hơi nhỏ một chút xíu, nhưng mà đây tôi chỉ vẽ sơ thôi, thành thử ra mình biết vậy thôi nha. Rồi. Bây giờ tôi sẽ vẽ hai cái cung tròn này, hai cung tròn còn lại. Nha. Hai cung tròn còn lại vẽ bằng cách nào? Rồi. T-Pointer nha. Center, giữ nút chuột kéo tới đây, center, buông nút chuột ra, giữ Ctrl nha, nhớ giữ Ctrl. Rồi, chúng ta có được một cung tròn. Vẽ cung tròn tiếp theo, center, center, nhấn Ctrl, giữ Ctrl. Rồi, ok. Xóa tất cả những cái râu rìa này đi. Xóa cái này luôn. Chúng ta không cần cái này. Rút cái này lại. Ctrl hoặc là nhấn Ctrl G nha. Rồi, rút lại. Dời tâm xoay vào đây. Rồi, mở palette transform. Xoay 120 độ, apply. Rồi, chúng ta đã có. Được chưa nào? Rồi. Thử lại coi đúng không nha. Tạm thời mua này nè. Mua cái này qua đây. Rồi. Được chưa? Rồi, ok. Rồi, chúng ta sẽ lấy sao đó để có được một múi màu bên này. Bằng cách là Smart Fill Tool. Các bạn thấy sai không? Nhấn một cái nó kín cái này hơn luôn đó, tức là nó có sai. Cách sửa chữa thì vừa rồi tôi có nói rồi. Đúng không ạ? Sửa chữa lại bằng cách bây giờ các bạn xóa cái này đi. Rồi, chúng ta sẽ không biết, bây giờ nó sẽ hở bằng hai chỗ, không biết chỗ nào. Một là chỗ này, hai là chỗ này. Chắc ăn chúng ta làm hai chỗ luôn. Được không? Rồi, Freehand Tool. Nhớ vào nốt nha, đúng nốt. Một cái. Nốt nha, kiếm cho bằng được nốt nha, nốt. Rồi. Thử lại coi không đúng nha. Vẫn còn sai, tức là hở ở một chỗ khác, có thể đây hoặc là đây nha, một trong hai chỗ mà nhiều khả năng ở đây. Xóa cái này đi. Phải mò từng chỗ, mà tại vì thằng Corel này nó đúng, nó khó chịu cái này lắm, chứ nó không như Illustrator thì nó có cái khái niệm là tô cái đối tượng rỗng được, đối tượng hở chứ, tôi đối tượng hở được, còn thằng Corel này nó không có tô cái đối tượng hở được nha. Cái này chắc chắn là không phải ở đây rồi, có thể ở đây này. Tại vì nếu ở đây nó sẽ tràn qua đây luôn. Rồi, có vấn đề ở đây. Chúng ta có thể sửa bằng nhiều cách, giờ không phải những cái này, chúng ta xóa đi. Nha. Rã ra coi, không có rút nữa. Chúng ta sẽ nối dài cái đường này ra. Unrub. Nối dài cái đường này ra. Nốt. Nối dài.
Cái này cũng thế nha. Nốt, nối dài. Nốt, nối dài. Nốt, nối dài. Thử lại. Được chưa? Rồi, nó được một cái rồi ha. Này, cũng được luôn. Ok. Rồi, cũng được luôn, các bạn thấy không? Chịu khó sửa chữa nha. Cái thằng Corel này, cái Smart Fill Tool này của nó khó chịu lắm. Khó chịu hơn cái thằng Illustrator rất là nhiều. Tại vì nó không có cái quan niệm về tô cái đối tượng hở nha. Còn thằng Illustrator thì tô đối tượng hở được nha. Rồi bây giờ chúng ta có thể xóa luôn này đi. Được chưa? Chúng ta có một cái group của cái này rồi. Group nó lại. Rồi, dời tâm xoay nó vào đây. Nhớ dầm tôi cho nghe nốt nha. Rồi 120 độ apply. Ok. Chúng ta đã có được một trái banh. Bây giờ chúng ta tô màu theo cái đòi hỏi thôi nha. Bây giờ cho nó cái nét đi, nét đen đúng không ạ? Nét đen. Đòi hỏi là 1 ly đúng không ạ? 1 ly, cho nó là 1 ly đi luôn. 1 mm. Rồi, bây giờ chúng ta nhìn theo cái này chúng ta tô màu nha. Chúng ta sẽ nhìn theo cái hình này chúng ta tô màu lại. Xanh, đỏ, vàng. Ok. Xanh, đỏ. Tôi tô là magenta nha, chứ tôi không tô màu đỏ. Mặc dù miệng nói đỏ nhưng mà tôi tô magenta. Cái này thì tôi đã nói với các bài trước rồi nha. Bởi vì thực sự không có màu đỏ nha. Còn nếu mà các bạn mà in cho cái máy in màu thường á, để các bạn mà in trực tiếp ra, các bạn in trực tiếp ra giấy các bạn coi á, thì các bạn có thể tô màu gì cũng được. Các bạn thích màu gì các bạn tô màu đó nha. Nhưng mà đây là tôi đang muốn hướng dẫn các bạn để các bạn tách màu cho in lụa. Cho nên là các bạn chịu khó tô đúng cái chuẩn CMYK dùng nha. Tức là các bạn phải tô magenta nha. Còn cái chỗ này màu vàng thì dễ rồi. Vàng là vàng thôi. Rồi, tiếp là vàng, xanh, magenta. Đây là vàng, xanh, magenta. Rồi tới magenta, vàng, xanh. Ok. Rồi. Chúng ta đã được trái banh. Đúng không? Rồi. Group nó lại. Chúng ta đã có trái banh, nhấn group nó lại ha. Nhấn P để đưa nó vào giữa trang. Rồi chúng ta sẽ tới cái gì nữa? Tới chữ volleyball và cái tên của trường học ha. Tôi sẽ gõ hai chữ luôn. Rồi. Vậy là tôi gõ volleyball. Gõ luôn cái chữ tên trường học luôn nha. Thí dụ các bạn lấy tên trường nào cũng được, đây là bài thực hành mà, đúng không ạ? Nhưng mà thí dụ tôi lấy là Mission College đấy ha. Mission College là trường ngày xưa tôi học nha, thì thử tôi lấy ra thôi. Rồi. Ok. Nó đang là chữ thường ha, không sao hết. Chữ thường, text, trang key. Cái này chúng ta cũng học rồi luôn, up key. Ok. Đều là chữ in đúng không ạ? Giờ nó là hai chữ lận. Chúng ta nhấn Ctrl K để nó phải trở thành hai dòng chữ. Chúng ta chữ volleyball. Giờ tạm thời tôi cho nó một cái phông này ha. Phông gì vậy? Thí dụ tôi cho nó là phông magnesium đi ha. Rồi. Co kéo cho nó scale nó lớn gần bằng cái khổ giấy. Coi cái hình nữa coi. Rồi, ok. Rồi, cho cao lên. Khoảng nửa trái banh. Đúng không ạ? Rồi. Chữ gõ cũng sai nữa. Mission College. Rồi. Đây phông chữ này tôi cho phông nó luôn nha. Rồi tạm thời cho nó là phông bao nhiêu đây? Phông nó thí dụ tôi cho nó là 60 đi ha. Rồi ok. Rồi tôi sẽ màu đỏ đúng không ạ? Chữ màu đỏ.
chữ model. Rồi bây giờ cái vòng tròn này là 90 ly, cho cái vòng tròn 90 ly. Giống hàng nó về đây. EC. Rồi thí dụ tôi cho nó là bao nhiêu đây ta? Nó khoảng đây đi ha. Thí dụ cho là 130 đi ha, cho nó chẵn. Rồi 130. Coi lại cái hình. Rồi ok. Rồi tôi sẽ vẽ một hình chữ nhật. Được chưa? Lấy cái hình vòng tròn này nè. Chọn vòng tròn với cái hình chữ nhật vừa vẽ nha. Dùng lệnh trim. Cắt cái hình chữ nhật này. Rồi xóa. Rồi ok, được chưa? Rồi giờ tôi move cái này, move cái hình này sang một bên. Rồi chọn cái chữ Volleyball. Bật cái palette envelope lên. Nếu mà các bạn nào chưa có cái này đó thì các bạn có thể có nhiều cách đâu. Chúng ta học cái bài envelope rồi, bài envelope rồi đúng không? Đó. Rồi. Ok. Rồi các bạn chọn nút create envelope from nha. Yeah. Create. Rồi. Chỏ chuột trở thành hình mũi tên, các bạn click vào cái hình chữ nhật mà vừa bị cắt á nha. Yeah. Các bạn thấy rõ chúng ta đã được cái chữ volleyball. Xóa cái này đi nha. Tới chữ mission collect. Rồi, cái này thì dễ rồi, chúng ta đã học text, fit text to path. Cho nó vào đường dẫn là cái này ha. Chữ hình như hơi lớn so với ấy ha, cho nhỏ đi một chút coi. Thí dụ 55. Ok, 55 làm được ha. Rồi. Còn chôn kê hoặc là break take apart nha. Còn chúng để nó tách rời cái này ra rồi xóa này đi. Chữ volleyball này đó là các bạn cho nó là dùng lệnh contour cho ra ngoài một bước nha. Contour step là một bước, còn contour offset cho nó là 1,5 ly đúng không ạ? 1.5 mm. Rồi, rã nó ra luôn, còn chôn kê nha. Mission collect same như vậy ha. Rồi. Mission collect. Ok. Cũng một bước. Cái này cho 1 ly thôi thử sao. Rồi 1 ly thôi. Ok, cũng rã nó ra luôn. Còn chôn kê. Ok. Coi như chúng ta đã vẽ xong cái hình này rồi ha. Nhưng mà khách hàng á, cũng có thể dùng cái hình này đó để in một cái hình nhỏ ở phía trước của áo thun. Thường là các bạn thấy áo thể thao nó hay có một cái hình nhỏ ở phía ngực trái đó nha. Nhưng mà thường á, họ chỉ lấy có một phần nhỏ thôi. Thí dụ như chiếc banh và tên của trường học, họ sẽ lấy chiếc banh và tên của cái trường học. Chúng ta cũng sẽ chuẩn bị trước một cái hình như thế. Nhưng mà trước hết chúng ta bây giờ khóa cái này đi các. Nhưng mà trước hết á, là chúng ta sẽ phải làm một công việc quan trọng nữa. Đó là định outline cho cái hình này. Để mà tránh khi cái việc mà chúng ta co nhỏ cái hình hoặc là phóng lớn hình á, thì cái outline nó vẫn giữ cái tỷ lệ đó, nó làm cái tỷ lệ nó sai, vẫn giữ kích thước đó ha, làm tỷ lệ nó sai. Rồi. Tại cái chỗ này là 1 ly đúng không ạ? Nếu mà các bạn co nhỏ này thì nó rất là kỳ. Có bài học hết cái đó hết rồi đúng không? Rồi. Rút nó lại. Rồi. Các bạn chọn outline pen, hoặc là các bạn có thể nhấp đúp cái hình cái ngòi bút ở đây nha. Hai cái đều như nhau nha. Bây giờ thí dụ tôi nhấp đúp cái hình cái ngòi bút ở đây, nó hiện ra cái bảng outline pen. Các bạn mark chọn vào cái scale with object. Scale with object. Ok. Rồi. Rồi ok, vậy là xong ha. Chọn cái hình này, nhấn phím cộng để có một cái hình nữa, kéo nó ra ngoài. Ok, ungroup. Xóa chữ volleyball đi.
group cái hình này lại. Rồi chúng ta sẽ làm cái hình nhỏ, cái này là cái hình nhỏ. Nhưng mà cái hình nhỏ đó, cái hình nhỏ thì thường ở trước ngực á, nếu mà tôi nhớ không lầm á, thì nó chỉ khoảng chừng 10 cm thôi, tại vì lâu lắm rồi tôi không có làm cái nghề này nha. Cho nên là tôi nhớ không lầm thì nó khoảng là 10 cm thôi. Tức là chúng ta sẽ định lại cái này là 100 mm, đúng không ạ? 100 mm. Rồi, đây là cái hình nhỏ trước ngực. Đây là cái mẫu hoàn chỉnh. Được chưa ạ? Rồi. Ok, chúng ta đã vẽ xong cái hình thứ nhất. Chúng ta sẽ sang cái hình thứ hai khó hơn. Hình thứ hai là khó hơn cái hình này đó nha. Rồi chúng ta sẽ nhập cái bản vẽ phác thảo của hình 2 vào vùng làm việc để coi theo mà vẽ nha. Rồi ok, đây là cái hình thứ hai. Các bạn lưu ý là cái chữ là cái này dùng envelope thì chúng ta cũng dễ rồi, những cái này chúng ta cũng dễ rồi, đúng không ạ? Nhưng mà cái khó là cái hình trái tim này nha. Đó. Bởi vì cái hình trái tim này nó không phải là cái vòng tròn. Cho nên nếu mà các bạn mà làm theo cách vẽ của cái hình 1 đó, là cái hình mà vòng tròn đó, là nó sẽ không có đúng. Được chưa? Nó sẽ không đúng. Nha. Tôi nói thí dụ thôi, chúng ta sẽ vẽ hình trái, đây là tôi sẽ vẽ thí dụ, tôi sẽ vẽ hình trái tim trước nha. Rồi, cái này chúng ta nhìn theo để vẽ cho nên không có cần thiết ở nó lớn quá vậy, nhỏ thôi. Rồi, thí dụ bây giờ tôi vẽ hình trái tim trước. Vẽ hình trái tim thì chúng ta vẽ nhiều lần rồi đúng không ạ? Đó. F10. Vẽ nếu mà nó hơi lựng khựng á, các bạn làm ơn tắt cái Snap Tool này đi nha. Rát chúng ta bật lại. Tại nếu mà khi mà bật á, vẽ cái con chuột của mình nó hơi lựng khựng. Ok, đây là nửa trái tim. Nhấn phím cộng là con nửa trái tim nữa, lật ngang. Combine nó lại. Hàn nút lại, F10. Hai nút vô 1, hai nút vô 1. Đây là một hình trái tim. Được chưa ạ? Chúng ta tạm thời chúng ta cho nó một cái kích thước đi ha. Chúng ta cho nó một kích thước, bây giờ cho nó kích thước là, ví dụ chúng ta cho nó là cho nó đều như một cái vòng tròn đi cho nó dễ vẽ ha. Chúng ta cho nó là 130 luôn đi. Ok. Đây là hình trái tim. Rồi. Các bạn có để ý một điều này không nè? Nếu mà chúng ta vẽ vào cái cung tròn á, từ tâm của cái trái tim này nè, ha, từ tâm của trái tim này. Tâm trái tim này xuống cái đáy của cái trái tim này nè, đáy của cái hình trái tim này đó, là bảo đảm là nó sẽ thiếu nha. Nên khi chúng ta xoay đó, cái tại chỗ này nó là cái chỗ ngắn nhất này nha. Nên bây giờ các bạn coi tôi vẽ là để hình dung luôn nha. Bật Snap Tool lại. Rồi giờ tôi dùng cái cung tròn để vẽ đúng không ạ? Rồi center, đúng rồi, xuống tới đây nốt, đúng không? Giữ Ctrl, tôi có một cung tròn, tôi nói thí dụ tôi có một cung tròn. Rồi bây giờ tôi xoay thử cho các bạn coi nha, bảo đảm nó sẽ thiếu, đúng không? Rồi copy, xoay 120 độ. Các bạn thấy thiếu không ạ? Đó. Đó. Để vẽ cái đó. Cho nên mà để cái sửa chữa cái vấn đề này đó là chúng ta sẽ phải vẽ cái cung tròn ở trên này trước. Đúng không ạ? Đó. Rồi bây giờ xoay luôn cái này đi, còn chân đi. Rồi. Đó, chúng ta thấy là cung tròn thứ hai này đó đều thiếu, đúng không? Thiếu. Ok, cho nên chúng ta sẽ phải vẽ cái cung tròn dài đầu tiên này trước. Được không ạ? Để vẽ được cái cung tròn dài đầu tiên này đó, chúng ta sẽ phải làm theo một cái cách khác. Chúng ta sẽ vẽ một đoạn thẳng, dùng freehand tool, vẽ một đoạn thẳng, center. Và chúng ta vẽ qua luôn, giữ Ctrl nha, vẽ qua luôn cái đáy của cái hình trái tim. Đây một đoạn thẳng, chọn đoạn thẳng này. Rồi.
Dời tâm xoay vào đây. Copy thêm một đoạn thẳng nữa, xoay nó 120 độ. Rồi, còn các bạn nào không muốn làm cái này thì dùng cái chân form nha. Cái này tôi hướng dẫn rồi nha, tôi không nhắc lại nữa. Tại vì tôi quen làm cái này thôi, mà làm cái này hình như cũng có vẻ nhanh chứ không có chậm nha. Còn chôn đi. Đó, các bạn thấy chúng ta có. Rồi bây giờ tôi sẽ vẽ cung tròn của cái này trước. Đúng không? Rồi, bây giờ vẽ cung tròn của cái này trước thì chúng ta sẽ vẽ là T-Branker. Vẽ cung tròn. Điểm thứ nhất, intersection nha, điểm giao nhau. Tới đây, tới nốt. Rồi, giữ Ctrl. Tôi đã có cung tròn này. Được chưa? Rồi bây giờ tôi chọn cái cung tròn này, thấy không? Dời tâm xoay nó vào đây. Rồi tôi xoay nó 120 độ, đúng không? Apply. Rồi. Xóa tất cả những cái này đi. Thôi tạm thời move nó sang một bên đi ha. Lỡ có gì chúng ta còn cần lại. Rồi. Các bạn để ý một điều này. Cái đoạn cung tròn thứ hai ấy thì nó đúng, nhưng mà cái cung tròn dưới này nè, cung tròn dọc này nè là nó không đúng. Tại vì nó quá cái này nó không có đúng. Này này. Đúng không? Nó không có đúng ngay đây. Tức là nó sai. Rồi. Ok. Chúng ta sửa chữa cái này bằng cách là quét chọn cái này nha, rút nó lại và giống canh lề nó với lại cái hình cái trái tim này, canh lề bottom, chữ B, các bạn nhớ chữ B. Rồi, canh lề bottom. Rút cái này ra. Được chưa? Rồi, coi như chúng ta đã có được cái này. Rồi. Xóa bớt cái này đi. Bây giờ tôi sẽ vẽ nhanh cái này nha, tại vì cái bài này hình như hơi dài quá rồi, tôi sẽ tạm thời vẽ nhanh một chút xíu. Chúng ta tạm chia lấu đi ha, chia lấu này. Rồi, chọn cái này F10. Phóng lớn lên. Chúng ta chia lấu đi ha. Đây chúng ta cho một điểm nữa. Đây cho một nốt nữa ha. Ví dụ nốt nó nằm đây đi. Các bạn ước lượng thôi nha, ước lượng. Ví dụ nhấp đúp để có một nốt nữa. Chỗ này cũng thế, nhấp đúp để có một nốt nữa. Nha. Tôi tạm thời làm lấu thôi. Nhưng mà còn cái này các bạn không thể nào lấy từ đây được nha. Các bạn lấy từ đây á thì bảo đảm khi mà nó xoay lên trên nó sẽ thiếu. Tôi nói thí dụ bây giờ nha, thí dụ thôi. Thí dụ bây giờ tôi vẽ một đường. Thí dụ tôi vẽ xuống đây đi ha, tôi nói thí dụ thôi. Rồi, giờ tôi vẽ một cung tròn đúng không ạ? Nốt nằm đâu? Nốt đây đúng không? Tôi vẽ đại xuống đây đi ha, vẽ xuống đây, chỗ này là tương đối hơi dài rồi nè. Đúng không? Giữ Ctrl, tôi có một cung tròn. Tôi thử coi nó thiếu không nha. Dời tâm xoay nó vào đây, đúng rồi, xoay 120 độ. Các bạn thấy không ạ? Thiếu không? Thiếu. Nha, bảo đảm nó xuống đây là nó thiếu. Tại chỗ này là cái chỗ lớn nhất mà. Rồi, xóa nó đi. Cái này cũng sẽ xóa đi. Để sửa chữa vấn đề đó nha, tôi sẽ vẽ thêm một đoạn thẳng từ cái đáy của cái hình trái tim này xuống dưới nha. Rồi, giữ Ctrl cho nó thẳng, nó khoảng 1/3 gì đó ha, khoảng 1/3 cái chiều dài của cái này nha, khoảng đó thôi. Rồi, giờ tôi sẽ chia đôi cái này ra, F10 nha. Rồi, ở đây tôi có một nốt nữa. Ở đây vừa rồi tôi có hai nốt đúng không ạ? Một nốt, hai nốt. Rồi, nốt ở những chỗ này thì khó nhìn quá. Nếu mà khó nhìn quá tôi có thể tạm thời cho nó một cái này. Kiếm nốt. Rồi, để lát tôi dễ vẽ thôi chứ không có gì hết nha. Rồi tôi sẽ vẽ T-Branker. Tôi vẽ nốt. Giữ Ctrl bung ra được một cung nha, bảo đảm đây là một cung. Nốt. Đây là một cung. Ok. Rồi. F4. Tôi có thể xóa hết những cái này đi. Xóa này luôn. Rút cái này lại. Dời tâm xoay nó vào đây. Nốt nha, dời tâm xoay ngay nốt. Xoay 120 độ, apply. Rồi, chúng ta đã có. Bây giờ chúng ta sẽ tô lại có đúng hay không nha. Xóa cái này đi, cái này giờ không cần thiết nữa. Rồi, dùng Smart Fill Tool, click vào đây. Đúng ha,
đúng một cái chúng ta dời nó ra ngoài liền luôn nha, để cho chúng ta kiểm soát từng cái một. Cái này gặp may nó đúng hết nè. Nhưng mà nếu các bạn không gặp may á, mà nó không đúng như tôi á, nếu không đúng như tôi vừa làm thì các bạn làm ơn là sửa chữa như vừa rồi tôi đã hướng dẫn rồi nha. Hình như chúng ta còn thiếu một chỗ này nữa này. Đúng rồi, thiếu chút xíu. Chúng ta có thể xóa hết mấy cái này đi. Rồi. Ok. Đất đen cho nó đi, để chúng ta dễ nhìn. Lưu ý nha, chúng ta có một cái vạt nhỏ ở đây với cái này nè. Cái này nó là một đó nha. Nên chúng ta nếu mà muốn chúng ta combine nó lại cho chắc ăn nha. Rồi. Giờ rút tất cả lại. Ok. Chúng ta sẽ mua cái này lại gần đây để chúng ta coi màu của nó. Ok. Đỏ, xanh, vàng, đúng không ạ? Rồi, đây. Giữ control nha. Chọn một đối tượng trong một group chúng ta đã học rồi. Rồi, đỏ, xanh, vàng, tức là màu magenta đó. Magenta, xanh, vàng, xanh, vàng, đỏ. Ok. Rồi, cho nó cái nét của nó đi ha. Nét của nó chúng ta cho 1 ly đúng không ạ? 1 mm. Ok. Chúng ta có cần xóa, nếu mà chúng ta muốn giữ cái hình trái tim này lại thì chúng ta cũng cho nó là nét của nó là 1 ly luôn nha. Nó cùng với cái này luôn nha. 1 mm. Cùng màu luôn nha. Nhớ cùng màu luôn thì chúng ta bỏ lại. Nha, rồi rút nó lại. Tức là chúng ta muốn giữ lại để sau này lỡ có gì chúng ta không có cần vẽ lại. Tại vì mấy cái cụm này nó thực sự nó đâu có phải một cái hình trái tim đâu. Thấy nó giống hình trái tim mà thực sự nó không phải nha. Rồi, được chưa? Chấn Pi để nó vào giữa trang. Rồi, chúng ta cũng sẽ chữ volleyball và cái tên trường học. Rồi. Rồi, chúng ta làm lại như hồi nãy thôi. Còn chôn kê để tách nó ra. Rồi, volleyball. Quên nữa. Nó đang là chữ thường. Tách. Chanh kê. Ok. Rồi, phông chữ. Tạm thời chúng ta cho nó một cái phông. Thí dụ tôi lấy phông UTM Facebook đi nha. Thí dụ. Rồi căng nó ra cho khoảng gần hết cái khổ giấy A3. Khoảng chữ này. Rồi, được chưa ạ? Rồi, màu đỏ. Chữ này cũng màu đỏ. Rồi, chữ này chúng ta cũng cho phông, cùng phông đi ha. Rồi. Ok. Rồi chúng ta bật envelope lên. Envelope lên. Rồi, add new. Add new. Chúng ta chọn single arc mode. Single arc mode nha. Rồi. Kéo cái này xuống. Không quá đây một chút. Ok, chúng ta đã được chữ volleyball. Rồi tới chữ mission collect. Nó có một cái khung hình chữ nhật bên ngoài màu vàng, được không? Rồi, ok. Thí dụ tôi tạm thời tôi cho nó một cái khung. Nha,
khung này cho thí dụ tôi cho nó một kích thước cụ thể đi ha. Thì tôi cho nó một kích thước này nó bao nhiêu đây? Thì tôi cho ở 250 đi ha. 250, chiều cao của nó là thí dụ giờ tôi cho nó là gần 25 cho nó là 30 đi. Ok. Tôi canh lề nó với cái hình trái tim này nha. Canh lề giữa nhấn chữ C. Nha, còn nếu các bạn không ấy thì nó nằm đây nè, thì chữ C vừa rồi tôi nhấn đó, tôi sợ các bạn quên, tôi lặp lại thôi nha, chứ các bạn học tới đây rồi là các bạn, tôi nghĩ các bạn phải nhớ nha. C rồi, align center horizontally. Được chưa? Rồi move nó lên một chút xíu nữa. Cho nét nó dày lên. Nét nó màu đen ha. Ví dụ 1 ly luôn. 1 mm. Nét màu đen. Tô màu vàng đúng không ạ? Đây nó kêu là tô màu vàng. Rồi missing color tôi tạm thời tôi cho nó một cái phông. Phông của nó là phông gì? Facebook hả? Cũng được, vừa rồi phông Facebook, phông Acacia cũng được. Thử coi phông nó hay hơn không? Phông này hay hơn ha. Ok. Tôi cho cái phông của nó, thí dụ là size của nó là cho một cái size thử coi 72 coi. Rồi canh lề nó vô đây. À cái khuyên nữa, cái này họ cho hình như là nó có cái nó bo góc nha, nó bo góc đây, bo góc. Tạm thời tôi cho nó bo 10 ly coi sao, thử coi nha. Ok, 10 ly thì được. Tôi canh lề hai cái này, chọn hai cái này để canh lề giữa giữa hai chiều luôn, nhấn chữ Y và chữ C nha. Y và chữ C nó nằm đây nè. Ở lại thì bị Y là cái này chúng ta học rồi ha. C như này chúng ta học rồi, các bạn cố gắng nhớ nha. Rồi nhưng mà cái chữ thì nó nằm bên dưới rồi, nó tụt lốt phía dưới rồi, nó bị cái này che đi. Chúng ta nhấn Shift Page Down rồi để đưa cái hình này xuống dưới. Rồi ok, coi như tạm ổn rồi đúng không? Xóa cái hình này đi, F4. Rồi ok, group toàn bộ cái hình này lại. À quên nữa, cái này chưa xong. Chiếc volleyball này nó còn cái viền ở bên ngoài nữa, đúng không ạ? Hình như là coi lại nha. Rồi Ctrl G để coi lại. Đúng rồi, có cái viền bên ngoài. Có cái viền bên ngoài thì cũng giống như vậy thôi. Chúng ta sẽ chọn cái này. Và có nhiều bạn á, có nhiều bạn thế này nè, có nhiều bạn làm láu á, làm láu cũng được chứ không phải không nha. Đó, một cách là cho cái này một cái nét cũng được chứ không phải là không được nha. Nha. Thế thí dụ bây giờ có nhiều bạn làm láu cho cái nét này, tôi cho làm cái outline pen nha. Thí dụ bây giờ tôi cho nó là nét, đây nó đang nét ha, nét thí dụ nét màu đen đi. Nét màu đen. Ha. Mm. Thí dụ tôi cho nó là nét rồi, nó là chiều rộng của nó là 1 ly đi ha, 1 ly đúng không? Rồi, 1 ly màu đen. Đó. Nhưng mà các bạn, cái này tôi cũng đã hướng dẫn các bạn rồi, thực sự nó còn có nửa ly thôi, tại nó ăn trong ăn ngoài. Ha, mà cái hình nó sẽ nhỏ đi. Nó 1 ly thì cái chữ, cái ruột của cái chữ nó sẽ nhỏ đi nha. Thì các bạn làm vậy cũng được nha. Đó, đây là một cách nha. Nhưng mà thường là tôi làm thì tôi lại không có làm theo kiểu đó, mà tôi sẽ làm contour nha. Tôi cũng có làm, ít khi làm lắm. Làm contour một bước ra ngoài là bao nhiêu? Ra ngoài 1.5. Đúng không? Họ muốn nét 1.5, tại vì cái tôi bảo đảm là cái ruột của nó còn giữ nguyên nha. Còn Ctrl K là tách nó ra. Được chưa? Rồi. Ok. Coi như xong ha, kiểm lại lần chót. Ok. Quét chọn, rút nó lại và định cái nét của nó lại nha, nhớ nha, định cái nét lại để các bạn phóng to thu nhỏ nó không bị co nhỏ theo tỷ lệ đó nha. Rồi outline pen. Rồi các bạn nhấp mắc chọn vào scale with object. Ok. Rồi coi như xong đó nha. Rồi, ok, chúng ta đã vẽ xong cái mẫu volleyball theo như cái bản vẽ phác thảo rồi nha. Ở bài này tới đây là hết rồi. Bài sau á, là tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách tách màu cho in lụa. Các bạn cố gắng vẽ cho được cái mẫu này để có hình thực hành cho cái bài sau. Các bạn không cần phải vẽ giống y như tôi đâu, vẽ khác cũng được, miễn là có hình để thực hành. Mà tôi xin nói nhỏ các bạn là cái hình này đó, hai cái hình này là để thực hành cho các bạn tập làm quen với các cái công cụ và các cái ứng biến, kêu là các cái ứng biến để các bạn vẽ sau này thôi. Chứ thực sự hai cái mẫu này không có đẹp đâu nha.
nha, nói để lấy cái cho các bạn bài sau các bạn thực hành thôi, chứ ở ngoài đời các bạn thiết kế các bạn sẽ phải gặp nhiều cái mẫu đẹp hơn cái này, nhưng mà đây là những cái đơn giản, tôi hướng dẫn những cái đơn giản cho các bạn tập vẽ trước thôi nha, chứ hai mẫu này thì coi nó chỉ tạm tạm thôi chứ chưa phải là những mẫu xuất sắc đâu nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu thấy hữu ích các bạn hãy like, subscribe và share để các bạn khác cùng học. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Chúc các bạn luôn vui khỏe và thành công trong cuộc sống. Bye bye.